bạn gái của Đạo Minh Tự thân phận địa vị khác xưa rồi. Phải, hiện nay Sam Thái là người cùng nhóm với chúng tôi. Chúng tôi là ba chị em trường Anh Đức. Bạn đi chỗ khác giùm tôi đi, đừng có đứng ở đây nữa Nè, nha. đừng làm vậy mà. Lý Chân cũng là bạn của tôi. Hả? Lúc xưa bạn ấy bị dán giấy đỏ cảnh cáo, chính bạn ấy đã hại bạn mà. Phải, bạn ấy cũng không hề ra tay giúp bạn nữa. Thì các bạn cũng vậy thôi. Chúng tôi chuyện là như vậy. Nếu chúng tôi xen vào, bây giờ bạn đâu có quen Đạo Minh Tự, có đúng vậy không? Phải đó. Cho nên bây giờ á, chúng ta mới có thể trở thành bạn thân với nhau. Hay là tối nay chúng tôi mời bạn đi nhảy đầm nha. Tôi có thể mời hai bạn đây nhảy một bản không? Không cần đâu, cảm ơn, chúng tôi ngồi chơi được rồi. Hả? Sam Thái à, sao bạn ngồi đây? Theo chúng tôi sẽ nhảy đi, ngồi đi buồn lắm. Phải đó. Chúng tôi không có biết nhảy. Thôi đi, bạn quê mùa quá à. Nhảy đầm đâu có gì ghê gớm lắm đâu. Phải đó, quan trọng là chúng ta phải đứng dưới ánh đèn để cho những người ngưỡng mộ chúng ta có dịp nhìn hàng hiệu của chúng ta đang mặc ở trên người. Và thân hình bốc lửa của chúng ta nữa. Tôi không có những thứ đó. Như vậy mới nổi trội chứ. Bà nói gì vậy? Không có. Ê, đây là bản nhạc mà mình thích đó, đi thôi. Đi, Sam Thái bà không Các có bạn nhảy cứ tự sao? nhiên nha. Vậy giúp tôi đi nha. Đi ha. Lúc bạn không kềm chế được nước mắt và sắp trào ra ngoài, nếu bạn có thể đứng chổng chân lên trời, như vậy nước mắt sẽ không thể trào ra được nữa. Sam Thái à, bạn đi đâu vậy? Tôi ra ngoài kia một lát. Hai. Tại sao anh lại đứng chổng chân lên? Hả? Tại sao lại đứng chổng chân lên? Tại sao tôi lại chổng chân lên hả? Tôi làm như vậy là để chữa bệnh sa bao tử của tôi. Vậy là anh khác với bạn tôi. Bạn vừa nói cái gì? Không có gì, chào anh. Lạ lùng thật. Vậy mệt quá. Đúng rồi đó, tôi ướt cả áo luôn. Sam Thái, bạn đi đâu vậy? Không có. Chúng ta đừng có nhảy nữa, chơi trò chơi đi. Cũng được. Thiên Huệ à, mời họ qua đây đi. Được rồi, qua đây. Xin chào. Đây là Thomas, còn đây là Xin Thanh chào. Hoàng. Xin chào. Để tôi giới thiệu, đây là Thomas nha, Thanh chào. Hòa nè, còn đây là Sam Thái, còn đây là Xin Lý chào. Chân. Xin chào. Kéo búa bao. Rồi, bạn phải hiểu bạn nói thật hay là mạo hiểm đây? Mạo hiểm.
Mạo hiểm chứ gì. Được, vậy bạn qua bên kia cho họ xem áo lót của bạn là hiệu gì. Đi, nhanh lên đi. Đi mau, đi mau. Nhanh lên, nhanh lên. Được. Được rồi đó. Kéo búa bao. Sao cái thua rồi. Nó thật là mạo hiểm. Đây. Nói thật. Được. Một tháng bạn tiêu xài bao nhiêu? 3.000 đồng. Tôi không tin đâu. 3.000 Nói đồng. dối á. Bạn uống rượu đi, nói dối rồi. Chị nói làm là thôi uống rượu đi. Không tin Bạn đâu. nói dối, bạn phải uống rượu. Nè, uống rượu đi. Tôi phải uống thật sao? Đúng rồi, phải uống. Tất nhiên rồi, tại bạn nói dối, uống đi. Tiếp. Kéo Kéo búa. Bao. Lý Chân thua rồi. Nó thật cái mạo hiểm. Nó thật cái mạo hiểm. Tôi chọn mạo hiểm đó. Mạo hiểm mà. Được, bạn cho mọi người xem hôm nay bà mặc quần lót màu gì đi. Nhanh lên. Không được đâu, không được mà. Nếu như vậy thì bạn sẽ bị phạt uống rượu. Uống đi. Đúng rồi, uống đi. Uống cạn đi. cạn đi. Hay thiệt á. Hay quá. Lý Chân lại thua nữa rồi. Uống đi. Lý Chân, Nè. Lý Chân à, bạn có sao không? Thanh Hòa, bạn đưa Lý Chân về nhà đi. Tôi phải đưa bạn về nhà đó. Tôi không sao đâu, bạn đã say rồi. Vì bạn đưa bạn ấy về nhà đi. Thật sao? Tôi không có sao Bạn đâu. chắc vậy chứ? Chắc mà. Tôi được. Lát nữa mình đi đâu đây? Chơi tiếp đi. Chơi tiếp hả? Hôm nay không câu được con cá nào hết. Bia đi. Bia. Tay phục vụ nãy giống Đào Minh Tự lắm mà nha. Không chừng chính là Đạo Minh Tự đó. Hắn nghèo lắm á. Chúng ta đi câu con cá lớn đi. Không thể nào. Đi mà đi thôi. Đi. Dậy đi nào. Chúng ta phải đóng cửa rồi. Bạn của cô đâu? Có cần tôi kêu xe giùm cô không? Cô còn nhớ nhà cô đâu không nào? Hả? Tại sao tôi lại ở đây? Tại sao tôi lại ở đây? Tôi phải bình tĩnh mới được. Tối hôm qua chẳng lẽ xảy ra chuyện đó hay sao? Tính sao bây giờ? Con còn đi học, cả đêm không về nhà, còn uống say mềm như vậy. Con không biết tự lo cho mình hay sao hả? Mẹ cũng đâu cần đánh con mạnh tay như vậy. Tại sao giờ này em mới tới? Em sao vậy? Giờ mới đi học. Chắc đi chơi rồi chứ gì. Mắc mớ gì đến anh? Anh... Ê, anh đứng đây chắc không phải chờ em chứ?
Em đần độn hay sao? Làm gì có chuyện đó. Anh đi nhà hàng, đúng lúc gặp em đi ngang qua đây. Nhà hàng phải đi hướng ngược lại kia mà. Lôi thôi quá đi. Anh thích đi vòng không được sao? Tại sao em lại kiếm chuyện với anh? Em không có được. Được ngốc. Em... Anh làm gì vậy? Câu này do anh hỏi thì đúng hơn. Tại sao mặt của em bị bầm hết vậy? Bị mẹ em đánh đó. Mẹ em à? Tại vì tối qua em không có cái gì? Không có gọi điện thoại về nhà, cho nên bị mẹ đánh. Chỉ có vậy thôi cũng đánh em à? Anh cũng biết mẹ em rất bạo lực kia mà. Ba em cũng thường xuyên bị như vậy. Em giống mẹ em đó. Anh đừng có nói bậy mà. Đi thôi. Đi đâu đó? Đi ăn cơm. Anh kêu nhiều quá vậy. Có mấy người ăn làm sao hết. Chính vì em ăn ít cho nên mới ốm như vậy. Phải ăn cho nhiều vào. Hả? Còn nữa sao? Thưa cậu, đây là biên lai. Tự em trả được rồi. Em định bỉ mặt anh à? Đi viết đây. Trong nền giáo dục mà anh thừa hưởng, không có một là để đàn bà trả tiền. Dạ, cảm ơn. Ăn đi. Em phải ăn cho nhiều vô. Cảm ơn. Nè, em ăn đi. Em phải ăn hết dĩa này. Ăn hết anh gấp gà cho em. Các cậu làm gì vậy? Nè, tôi kêu cho cô ấy chứ không phải kêu cho cậu đâu. Cậu ăn nhiều như vậy làm gì? Sam. Em ăn đi. Em sao vậy? Mặt của em bị đau à? Để anh kêu thêm món khác mềm hơn cho Không em ăn. cần đâu. Tại em không thấy đói. Không đói cũng ráng ăn đi. Dịu dàng quá. Sam Thái cho bạn biết, xưa nay tôi chưa từng thấy Đạo Minh Tự như thế này. Bạn ấy chưa từng xem trọng ai hết. Nhưng mà bạn phải coi chừng, bạn ấy là kẻ độc tài đó. Nếu bạn trò chuyện với người đàn ông khác, ngoài chúng tôi ra, có lẽ bạn ấy sẽ giết cả người đàn ông đó luôn. Có nghiêm trọng vậy không? Hả? Nếu anh ấy phát hiện chuyện sáng nay, không chỉ người đó bị anh ấy giết hại, mà còn... Tôi sẽ trở về cuộc sống bị ức hiếp như lúc xưa. Tôi không chấp nhận như vậy. Em sao vậy? Em không sao. Em muốn đi toilet một chút. Nguy hiểm thật. Chắc không bị phát hiện đâu. Nếu không gặp lại anh chàng người nước ngoài đó, mình có thể xem như chuyện tối qua chưa từng xảy ra. Lúc thức dậy, tuy chỉ mặc đồ lót, nhưng mình nghĩ chắc là không xảy ra chuyện đó. Về lý mà nói, lần đầu tiên phải có cảm giác. Nếu như không đau, chắc là không sao cả. Thanh Hòa, sao bà lại ở đây? Không có. Sáng nay vừa đến cổng trường tôi đi gặp anh chàng người nước ngoài tối qua. Anh ấy nhờ tôi chuyển lá thư cho bạn nè. Tại sao anh ấy lại gửi thư cho bạn vậy? Tôi cũng không biết nữa. Tôi phải đi rồi. Sam Thái, bạn sao vậy? Sao hả? 2 giờ chiều. Cậu đứng trước toilet nữ làm gì vậy?